cũng có nhiều rau. Hai món gặp nhau. Xin chào. Rất ngon. Kim chi tên là kim chi củ cảo. Heramari đã làm em nhớ. Heramari đã làm em nhớ tuổi thời. 아무리 고개 흔들어도 난 이 생각만 하고 있을 뿐 아무리 딴짓해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐 가득 심장 따르려. Xin chào ạ. Anh chị đến mấy người ạ? 7 người. Xin mời vào. Đây là quán tên là Clover Korean House Food. Let me say this one time, that one time. You make me feel alright, so nice. I know you wanna do more, say less. You can stay the night, you don't gotta go. We can take. Bây giờ James rất cảm thấy vui vì em được giới thiệu quán này được cho các bạn. Quán mình mở cửa từ mấy giờ đến mấy giờ? Em chưa chắc chắn thì em sẽ hỏi cho chủ quán này. Em muốn hỏi quán này mở cửa lúc mấy giờ đến mấy giờ ạ? Bên mình mở cửa từ 8 giờ cho đến 23 giờ. 8 giờ đến 23 Đúng là 8 giờ Ồ. sáng tới 23 giờ tối. Mở cửa rất sớm. Đúng rồi, tại vì mở cửa sớm để chuẩn bị đồ ăn cho buổi trưa. Chị đã mở quán Clover bao lâu rồi ạ? Bên mình mở cửa quán Clover khoảng 7 năm rồi. 7 năm rồi, rất lâu rồi. Tại sao chị chọn mở cửa quán Hàn Quốc ở từng nhỏ như vậy? Trước đây thì mình có bạn trai là người Hàn Quốc. Sau đó mình cảm thấy là sẽ mở một cái quán, một cái gì đó mà có nghĩa là sẽ mang ý nghĩa về anh ấy. Tức là giống như là sẽ cho anh ấy có một cái gì đó ở Việt Nam. Đó là rất sweet. Sau đó mình mở quán cà phê trước. Mình mở quán cà phê thì dành cho những người Hàn Quốc học bài và ăn cơm buổi trưa. Và sau đó thì khách đông quá, nhiều người đến. Đúng rồi, nhưng mà cửa hàng thì rất là nhỏ. Sau đó thì nhu cầu ăn uống của người Hàn Quốc nhiều hơn thì mình đã chuyển qua bán đồ ăn và mở cửa hàng to hơn một chút. Người Hàn Quốc đó là sinh viên Hàn Quốc hay là học sinh? Phần lớn là sinh viên Hàn Quốc. Cũng có nhiều người làm giáo viên và những người đi làm. Chắc là nhiều sinh viên đó đang đến học ở trường học Nhân Văn. Đúng rồi, đúng rồi. Em cũng học ở Vậy hả? Đại học Nhân Văn. Em cũng biết quán này vì rất nhiều bạn em đã nói về quán này. Em muốn biết về các món ăn đặc trưng ở Clover. Bên mình thì mình bán chủ yếu là giống như món ăn gia đình của Hàn Quốc. Thành ra là thịt hay là những cái món ăn vặt như là bánh gạo tteokbokki hay là mấy cái món như là thịt heo xào, nhưng mà chủ yếu là bán món ăn kiểu cơm văn phòng. Tại vì chồng mình là người Hàn Quốc nên anh ấy cũng rất là thích những cái món ăn người Hàn Quốc mà nấu kiểu gia đình. Nên mình nghĩ là mình sẽ nấu như thế cho khách luôn. Bên mình đã lên hết món cho bên bàn rồi ấy. Cảm ơn chị. Cảm ơn. Như vậy tất cả món đã đến đây. Em thấy quán này có truyền thống của ẩm thực Hàn Quốc vì có tất cả banchan, cơm và canh tên bằng tiếng Hàn là jjigae. Em sẽ bắt đầu ăn thử và review cho các bạn. Đầu tiên là canh, tên là 된장찌개. Món này cũng là món đặc trưng ở quán Clover. Cũng có thịt và tofu và cũng có nhiều rau. Nóng.
Thêm Trăng Chicken này làm em nhớ mẹ của James. Mẹ của em cũng nấu Thêm Trăng Chicken rất ngon. Và ở đây cũng vậy. Thêm Trăng Chicken và cơm em thường ăn như vậy. Thêm Trăng Chicken rất nóng nhưng phải ăn khi nóng như vậy. Đây là một. Nếu nóng như vậy thì ngon hơn. Em suy nghĩ là ngon hơn. Mẹ em không put in, không bỏ. Không bỏ thịt heo hay là thịt bò. Nhưng ở đây bỏ không biết thịt là gì, nhưng có thịt thì rất ngon hơn. Vì có nhiều rau và thịt và cũng có tofu. Nếu cay hơn thì tốt, nhưng cho người Việt Nam nếu không ăn được món ăn cay thì món này là rất hợp lý với các bạn đó. Tiếp theo là Busan. Người Hàn Quốc thường ăn Busan thì là một ngày rất đặc biệt. Vì nếu muốn nấu Busan thì rất khó. Ớt, tỏi và phải có kim chi. Có hai điều người Hàn Quốc suy nghĩ quan trọng. Đầu tiên là thịt heo này phải làm mềm. Thứ hai là kim chi phải làm ngon. Hai món gặp nhau. Xin chào. Rất ngon. Kim chi tên là kim chi củ cải. Củ cải. Kim chi củ cải và Busan. James muốn hỏi là người Việt Nam thường ăn tỏi không? Garlic. Tỏi không? Vì người Hàn Quốc là nổi tiếng vì ăn rất nhiều tỏi. Thì nếu các bạn muốn ăn thử Busan thì nhớ ăn với kim chi, ớt và tỏi. Thật là em không ăn muốn ăn cay. Thì nếu các bạn cũng không ăn cay được thì có thể bỏ ớt. Nếu người Việt Nam có nước mắm thì người Hàn Quốc có sốt này. Sốt này tên là săm trắng. Nếu các bạn đến đây để ăn thử Busan hay là samgyeopsal, nếu có thì các bạn nhớ ăn với samjang. Một canh khác để ăn Busan là ăn với rau. Người Hàn Quốc gọi ăn rau với vào thịt vào là sam, Busan. Không biết nữa. Em sẽ dạy cho các bạn ăn Busan như thế nào. Không cần. Đầu tiên là salad. Và không biết bằng tiếng Việt này là gì. Các bạn biết không? Bằng tiếng Hàn là 깻잎, rất nổi tiếng ở Hàn Quốc. Nên thường bỏ một thịt. Và nhớ samjang, phải có samjang. Và nếu bạn thích ăn đầy miệng thì bạn có thể thêm cơm. Nhiều người thêm cơm. Em là người đặc biệt, em không thêm cơm. Ăn như vậy. Đây tên là sam. Sau đó ăn cơm. Nhiều người thêm cơm. Em là người đặc biệt, em không thêm cơm. Tiếp theo là 계란말이. Khi em đi học ở trường cấp 3, mẹ luôn luôn nấu 계란말이 cho em. 계란말이 là một món ăn nổi tiếng nhất khi làm lunchbox ở Hàn Quốc. Nó cũng có phô mai. Ở Hàn Quốc có một từ tên là 밥도둑.밥 là cơm và 도둑 là người cướp. Nếu ăn món ăn như vậy
thì món ăn như vậy sẽ cướp cơm vì rất hợp lý với cơm. Hiểu không? Lại. Theo cơm. Đó. Là theo cơm đúng không? Ăn nhiều cơm đúng không? Món này là 밥도둑. Món này là món em thích nhất ở món ăn Hàn Quốc. Tên bằng tiếng Việt là thịt xấu cay, thịt heo xào cay. Tên Hàn Quốc là 제육볶음. 제육볶음 cay nhưng không quá cay. Em nghĩ nhiều người Việt Nam cũng sẽ thích. Em ăn trước và nói sau. Có thể cũng có người ăn với sốt săm trắng, nhưng em chỉ thích ăn 제육볶음 thôi, không ăn với săm trắng. Vị của món này là giống nhau với Hàn Quốc. Người Hàn Quốc khi bị căng thẳng rất mặn, rất mệt. Có một văn hóa ở Hàn Quốc là ăn món ăn rất cay để giảm căng thẳng, nhưng em không hiểu được văn hóa đó vì em không ăn cay được. Em là người Hàn Quốc nhưng không ăn cay được. Em muốn biết người Việt Nam thường làm gì để giảm căng thẳng. Comment bên dưới để James biết. Em đã ăn thử các món ăn ở đây và bây giờ là thời gian để chấm điểm. Số 1 là 된장찌개. Trong 4 món ăn này, 된장찌개 giống nhất với món ăn mẹ của em đã nấu, làm James nhớ mẹ của James rất nhiều. Số 2 là em nghĩ là 제육볶음. 제육볶음 là món ăn em thích nhất, rất giống như người Hàn Quốc đã nấu. Em nghĩ là 계란말이 là số 3. Vì 계란말이 đã làm em nhớ thời gian khi em đi học ở trường học. Và 계란말이 đã làm nhớ em thời gian tuổi thơ. 계란말이 đã làm em nhớ 계란말이 đã làm em nhớ tuổi thời. 계란말이 đã làm em nhớ. Trời ơi, cứu tôi. 계란말이 đã làm em nhớ tuổi thơ. 계란말이 đã làm em nhớ tuổi thơ thì sẽ cho 계란말이 số 3. Cuối cùng là 보쌈. 보쌈 cũng rất ngon. Nhưng nếu em phải chọn với 보쌈 và 계란말이, em sẽ chọn 계란말이 vì 계란말이 đã giúp em nhớ về tuổi thơ. Thời gian đó em sẽ cho 된장찌개 là 10 điểm, 제육볶음 là 9 điểm. Hai cái em sẽ cho 9 điểm và 9 điểm vì món ăn rất ngon. Em muốn nói cho sinh viên và học sinh đang học và sống ở Hàn Quốc và đang nhớ gia đình. Em muốn nói cho người Hàn Quốc đang học và sống ở Việt Nam, nếu các bạn đang nhớ gia đình và Hàn Quốc và chưa biết quán này thì đến đây để ăn thử. Nhưng đừng khóc vì ở đây có nhiều người đang ăn thì mỗi người sẽ xem you. Các bạn nhớ đến quán Clover Korean House Food ở số 2 đường Phan Lim ở quận 1 để ăn thử được nhiều món ăn Hàn Quốc rất ngon. Nếu các bạn mới vào quán này thì các bạn có thể xem ở tầng 1 là giống như takeaway, nhưng đừng lo vì tầng 2 có một nơi rất lớn và rộng. Các bạn có thể ngồi ở đâu cũng được, không còn lo về ngồi ở đâu, ăn được không. Các bạn nhớ đến xem Nửa Đêm Đói Bụng trên YouTube CGV Cinema Việt Nam mỗi tuần nhé. Bye bye. Oh.